Đằng sau ô cửa sổ đầy những ánh nắng vàng thơm, hoa thi nhau đua sắc trên bãi cỏ ngày càng đơm. Căn nhà nhỏ mang mơ ước trên Tây Nguyên bạc ngàn, ta sẽ cùng vui tâm tình quanh đấm lửa còn hơn cả nhạc hàng. Ta cũng chỉ là mơ ước nhỏ nhoi về em của anh thôi, điều đó thành hiện thực thì ta sẽ thành cặp yên ương cùng sánh đôi. Cơn mưa bồn bề đầy vết xước, chẳng biết bao giờ nói mới tạnh. Em là mặt trời hãy mang ánh sáng, sắp xếp lại cuộc đời anh em ơi. Anh sẽ là người làm cho em luôn mỉm cười. Em có 10 phần anh yêu hết 10, tính em về 10 điểm 10. Em còn giữ những nỗi buồn hôm qua, à anh hiểu. Xin em hãy sẻ chia cùng anh, để ta cùng nhau mà cam chịu. Anh sẽ cho em những niềm vui, còn nỗi buồn hãy để cho anh đến bên anh và yêu anh. Còn mọi thứ hãy để anh lo tan. Anh chẳng cần giàu sang phú quý, để cho riêng mình anh chỉ cần có em sự hạnh phúc và sự thanh bình. Anh sẽ dắt tay em khỏi cô đơn, để em là cổ riêng anh. Ta sẽ nắm tay mãi về già, ngắm đất trời khăn rộng thiên thanh. Ta sẽ cùng nhau dạo bước, ngắm biển cả đông đầy sự mênh mông. Chỉ có ta và những đứa trẻ hạnh phúc bên cánh đồng. Anh sẽ dắt tay em khỏi cô đơn, để em là cổ riêng anh. Ta sẽ nắm tay mãi về già, ngắm đất trời khoan rộng thiên thanh. Ta sẽ cùng nhau dạo bước, ngắm biển cả đông đầy sự mênh mông. Chỉ có ta và những đứa trẻ hạnh phúc quanh cánh đồng. Em ơi, anh biết là bao nhiêu tháng cô đơn, em vẫn nấp trong bóng tối với nỗi buồn. Nhờ có anh ở đây,